Xin chào tất cả các bạn nhé. Hôm nay mình quay lại chia sẻ clip về lon bia. Cái mẹo hôm nay là mình chia sẻ với các bạn đó là cách làm lạnh lon bia cực kỳ nhanh trong vòng 2 phút. Mục đích của video chủ yếu là để giúp xử lý cái sự cố mà khi chúng ta muốn uống bia lạnh nhưng mà không còn bia nữa. Còn nếu mà để vô tủ lạnh thì mất 15 đến 30 phút thì quá lâu. Thì nếu như vậy thì khách của chúng ta sẽ buồn đấy. Bây giờ mình sẽ test lon bia trước cho các bạn xem nhé. Và mình đo thời gian làm lạnh cho các bạn xem luôn. Đấy. Bây giờ là lon bia là 33,4 độ C. Nhiệt độ môi trường 33,1. Đấy. Nhưng mà lon bia nó đang nóng hơn môi trường một tí. Rồi. Cách làm lạnh lon bia như thế này nè các bạn. Các bạn sẽ dùng một cái thau đá, bỏ đá và nước vào cho nhiều. Đấy. Rồi nếu chúng ta bỏ bia vào trong đây á, là nó cũng rất là lâu, nửa tiếng ấy, mới lạnh được. Thì cái mẹo hôm nay thì chúng ta phải thêm một cái ít muối. Đây là mình dùng muối hột nhá, còn muối bột nó không có tác dụng. Các bạn bỏ muối vào cho 2 nắm muối. Rồi mình đánh đều nhá. Mình cống tay luôn các bạn, bỏ muối vào đánh là cống tay luôn á, rất là nhanh. Rồi ok, bây giờ mình sẽ bấm thời gian này, bắt đầu bỏ một lon đi, thôi 2 lon luôn. Bấm thời gian để các bạn xem nhé, nước hơi ít một tí. Rồi đưa đây bấm thời gian, bắt đầu này. Trong vòng 2 phút này thì các bạn sẽ uống bia nó lạnh, nó tương đương với các bạn bỏ tủ lạnh nửa tiếng. Đó là mình cam kết như vậy luôn. Trong clip này mình lỡ quên bỏ mất cái ít nước rồi các bạn. Thì sau này các bạn làm thì nhớ để nhiều nước hơn nhé. 30 giây. Chúng ta sẽ chờ trong vòng 1 phút rưỡi nữa. Lạnh quá. Một phút, còn 1 phút nữa. Có lạnh hay không? Các bạn quấy cũng được nha, quấy càng tốt. Lạnh quá các bạn ơi. Nhà không có gì ngoài là kềm với búa. Chúng ta thường hay gặp cái trường hợp này lắm các bạn. Đôi khi mua bia rất nhiều nhưng mà vui quá uống hết rồi làm lạnh, bỏ tủ lạnh không có kịp thì phải xử lý kiểu này thôi. Đấy. Và bằng cách này chúng ta sẽ làm rất nhiều lon bia và nó lạnh rất là nhanh. 56, 57, 58, 59, 60. Đúng rồi, đúng 2 phút. 2 phút 2 giây. Ok, bây giờ mình sẽ lấy lên mình test các bạn xem nha. Báo rất là quá thấp, nhiệt độ quá thấp. Rồi thứ hai là lon bia khi lau này, nó lạnh toát ra ngoài luôn và hơi nó bốc lên này. Đấy, để lâu nó sẽ đóng hơi ngay lập tức. Như bia chúng ta đã lắc xê và để trong tủ lạnh rất là lâu. Đấy, toát hơi lên rồi thôi các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ khui cái lon bia ra cho các bạn xem nhé. Đấy. Rất là lạnh, uống là tuyệt vời luôn đó. Rồi hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nhé. Ok, các bạn thấy video hay và hữu ích thì hãy tặng mình một like nhé. Đồng thời nhấn đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi những cái mẹo hữu ích trong cuộc sống. Rồi xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Còn bây giờ là mình nhậu thôi.